ngày bữa sau á, con qua nhà ba má con sao? Ba hỏi cái chuyện gì? Có chuyện gì vậy? Dạ thì chị có nói, anh chỉ nói là chuyện con tuổi vô nhà mình không biết sao. Sau khi ba má chị giận hai vợ chồng ông chị Sáu là hai đứa nhỏ trong nhà đó, thì ba mới thấy là sau lưng của con Sáu á, con theo nguyên cái ba lô của bộ rồi chiều cùng lắm. Ôi nó trời nhà mình vậy ở trong này sao mà khi trong nhà mình tổng hợp về chuyện như vậy nè, rồi ngồi kể cho nghe coi cái thời gian vừa qua đó vợ chồng của ông chị Sáu đi đâu mà thật vậy cả người trong nhà thì không có đi đâu vậy. Chị Sáu chỉ kể đơn ra đó là cái khoảng thời gian vợ chồng nhất là hai vợ chồng đi qua Campuchia để mình làm ăn không có bền, gấp rút sau này tốt lắm, cho nên là nó còn nhiều cái lỏng lẻo chưa có hoàn thiện kịp đó. Bởi vậy mà ông chị sợ mình quyết qua Campuchia làm việc. Qua bên đó thì vẫn tiếp tục làm cái công việc truyền thống của gia đình, đó chính là làm cái nghề thợ kim quạt bán vàng cho người ta. Nhưng mà một khi đã đi qua cái đất nước khác sinh sống thì ông chị Sáu này phải nghĩ ra cách nào đó làm cho những người dân của Campuchia người ta tin hai vợ chồng đi qua đây ở buôn bán làm công chức chứ không phải qua đó với một người vàng này nọ. Tại vì người ta rất là ghét mình qua đó kinh doanh buôn bán cạnh tranh với cái này được. Cho nên cuối cùng là vợ chồng của ông chị Sáu nhận nuôi hai cái đứa con trai đem về nuôi nè mà nuôi